We are going to talk about cell-free DNA and the appropriate use of ultrasound in the era of cell-free DNA. Bài này là thầy sẽ trình bày về cái ứng dụng của siêu âm, vai trò của siêu âm trong cái kỷ nguyên mà chúng ta ứng dụng cell-free DNA. So very briefly, you know that 10 years ago, two teams at the same time reported that it is possible to screen very efficiently for Down syndrome using cell-free DNA techniques. Và cách đây đã 10 năm rồi, đã có hai cái nghiên cứu gần như là đồng thời báo cáo về việc phát hiện ra tầm soát hội chứng Down dựa trên cái cell-free DNA máu mẹ. Very basically, every pregnant woman has free floating DNA in her blood, and some proportion, around 10% of this cell-free DNA, originates from the fetus. And if you sequence and amplify very massively this cell-free DNA, you'll be able to detect if there is some excess in the content of DNA originating from chromosome 21. Và cái ứng dụng này dựa trên cái nguyên lý là trong tuần hoàn máu mẹ bao giờ cũng có cái cell-free DNA, và cái cell-free DNA bắt nguồn từ bánh nhau của thai thì đâu đó chiếm khoảng 10%. Và nếu mà chúng ta cứ khuếch đại hoặc là chúng ta nhân lên cái số chuỗi đó, những cái vòng lặp mẹ con như vậy, thì chúng ta sẽ phân định ra được những cái trường hợp mà có cái nguồn dư mà xuất phát từ gốc của con. And there is no need for that to differentiate between the DNA originating from the mother and the one originating from the fetus. Because if you hypothesize that the fetal DNA represents 10% of the total cell-free DNA of the mother, và thật sự chúng ta không cần thiết phải phân định cái cell-free DNA này là từ mẹ hay là từ con. Chúng ta cứ dựa trên cái giả thiết là 10% cái cell-free DNA này là của con. Then in a normal case, if you were counting the sequences originating from chromosome 21, among 100 sequences, there would be 10 from the fetus and 90 from the mother. Và chúng ta cứ nhân chạy một cái chuỗi nhân vòng lặp lên khoảng 100 lần đi, thì chúng ta cũng sẽ có được khoảng chừng 10% là của con. But if the fetus has trisomy 21, he has 50% of excess of chromosome 21, and therefore altogether you will always have the 90 sequences from the mother, but not 10 but 15 from the fetus. And this is what the technique will detect. Is that clear? Và cái nguyên lý giải ra là trong những cái trường hợp mà mẹ mang thai một em bé trisomy 21 đi, và khi chúng ta nhân chuỗi lên thì cái cặp ở số 21 đó nó sẽ dư, lúc nào nó cũng sẽ dư, và thay vì là 10% của cái cặp mẹ của cái nhiễm sắc thể số 21 thì nó sẽ là tới 15%. Is that clear? Yes? So it's not at all a karyotype. It's only counting sequences. It's very important for you to understand that. Cái này nó khác với lại cái khái niệm về karyotype, thành ra cái nguyên lý giải của nó là khác. So basically, the performance of this test are excellent and they are summarized here. Và về cái năng lực của cái test này thì như thế nào? Đây là cái bảng cho thấy cái năng lực rất là tuyệt vời của cái NIPT. So you see the sensitivity and the false positive rate for trisomy 21, which are excellent, a little bit poorer for trisomy 18 and 13, but still very good. Chúng ta thấy là cái giá trị cả cái độ nhạy và cũng như cái rất là cao, và tỷ lệ dương tính giả gần như rất thấp. Và nó cao nhất là ở trisomy 21, nó thể hơi thấp xuống chút xíu đối với trisomy 18 nhưng vẫn còn rất là khá cao. And basically this test gives you three types of answer. Either positive, that is abnormal, negative, that is normal, or no call or failure, that means that the test cannot conclude. Chúng ta có 3 cái tình huống trả lời từ cái xét nghiệm NIPT. Thứ nhất là dương tính, thứ hai là âm tính nghĩa là nguy cơ thấp, và thứ ba là không ra kết quả.
So we decided to issue that statement because we believed that this was a real game changer for prenatal screening and that it was important to reaffirm the role of ultrasound in this context. Cái vấn đề đặt ra là khi cái cell-free DNA tham gia cuộc chơi thì cái vũ khí đó nó sẽ làm cho những cái người mà tham gia cuộc chơi đó thay đổi cái cách chơi. Thành ra cái câu hỏi đặt ra là vậy thì chúng ta sử dụng siêu âm để làm gì trong cái kỷ nguyên này? So women should be clearly informed about the disease we are talking about, the prenatal screening's performance, and of course the parent's choice should always be respected. Và khi mà chúng ta đưa ra một cái ứng dụng kỹ thuật mới thì cái người thai phụ bắt buộc phải được thông tin đầy đủ về tần suất, về năng lực, về giá trị của các cái test này. The first important point is that all women should be offered a first trimester scan. Và cái điều quan trọng đầu tiên mà tôi muốn nói là tất cả các thai phụ đều phải được làm cái siêu âm tầm soát ở tam cá nguyệt đầu. If the woman at the moment of ultrasound has already had a normal cell-free DNA, you should still measure the NT, but you will not compute a risk calculation. Cái điều quan trọng là nếu bà bầu đó đã được làm xét nghiệm NIPT rồi, vậy thì siêu âm quý 1 lúc đó các bạn vẫn phải đo NT và không dùng cái NT đó để hiệu chỉnh lại cái nguy cơ trisomy 21 nhưng vẫn phải đo NT. If the woman has not yet had a cell-free DNA test, and if the ultrasound is normal, there are mainly three options. Và nếu mà thai phụ đó chưa có được làm cell-free DNA test thì chúng ta sẽ có 3 lựa chọn. Option 1 is the most classical. You do a first trimester combined screening, as usual, age, NT, and maternal serum markers. Và cái tình huống này nếu đến với chúng ta 3 tháng đầu và chưa được làm cell-free DNA thì cái lựa chọn thứ nhất là chúng ta làm cái xét nghiệm kết hợp combined test, giống như là chúng ta đang thực hành là tính một cái nguy cơ sanh con lệch bội dựa vào tuổi mẹ, dựa vào NT và dựa vào hai cái mặt cơ sinh hóa 3 tháng đầu. And after that, you will decide what are the options, and it depends, of course, of what are your resources and that of the patient as well. You can decide if she is above a given risk to perform an invasive or cell-free DNA, and if she is below, to do nothing. Và sau đó chúng ta sẽ dựa vô cái kết quả mà chúng ta phân tầng để làm tiếp tục. Ví dụ như trên một cái ngưỡng nguy cơ cao, quá cao thì chúng ta sẽ chỉ định trực tiếp luôn làm thủ thuật xâm lấn. Hoặc là sau đó chúng ta sẽ phân tầng ra tiếp là với những cái trường hợp phía sau thì hoặc là theo dõi luôn hoặc là một cái chỉ định khác. Or you could also classify the women into 3 groups, and this is what we have done in France. Và tại Pháp thì thầy đang thực hiện theo cái bước là chúng ta sẽ phân ra làm 3 nhóm sau khi có kết quả combine. So in France, if you are above 1 out of 50, you are offered an invasive. If you are in between 1 out of 50 and 1 out 1,000, you are offered a cell-free DNA. And if you are below 1 out of 1,000, you are offered nothing else than ultrasound follow-up. Và nếu mà cái nguy cơ sau khi chúng ta làm cái test combine mà trên 1/50 thì chúng ta sẽ cho chỉ định làm thủ thuật xâm lấn để chẩn đoán luôn. Cái nhóm thứ hai là cái nguy cơ trung gian lẫn lơ từ 1/50 tới 1/1000 thì lúc đó chúng ta sẽ chỉ định cho làm cái cell-free DNA. Và cái nhóm thứ ba là cái nhóm gọi là nguy cơ thấp thì cái nhóm này chúng ta sẽ theo dõi khám thai định kỳ thường quy, siêu âm, theo dõi hình thái ở những cái lần khám sau thôi. But we believe that you should always inform the patient about the balance between cell-free DNA and invasive procedures. Because with invasive procedures, you have the potential to offer a full karyotype with microarray, and it is important for the patient to understand the difference between these two options. Và khi tư vấn cho bệnh nhân, chúng ta sẽ phải đưa lên một cái cán cân
Cán cân thứ nhất là cái rủi ro của thủ thuật và cái NIPT. NIPT thì không có rủi ro đó, nhưng thế mạnh của cái thủ thuật xâm lấn là chúng ta sẽ trả lời hơn những cái câu trả lời của NIPT, không phải chỉ là đếm số lượng lệch bội, mà chúng ta có thể làm một cái bộ karyotype chuẩn đầy đủ, hoặc là với một cái xét nghiệm di truyền tốt hơn là microarray, chúng ta sẽ được nhiều câu trả lời hơn, cân bằng với lại cái tai biến của thủ thuật xâm lấn mà chúng ta có được cái câu trả lời nhiều hơn, thì chúng ta cũng phải nên thông báo cho bệnh nhân chuyện đó. Basically, for long we have thought that there was a balance between DNA test, which allows to rule out most trisomy 21 and avoid all procedure-related pregnancy losses, versus karyotype by invasive procedure, where you can rule out not only trisomy 21, but all chromosomal abnormalities, as well as microdeletional syndromes if you are to use microarray, but you expose the woman to the risk of the procedure. Đây là một cái minh họa cho cái câu hồi nãy thầy đã nói rồi. Khi chúng ta tư vấn cho thai phụ, chúng ta để lên một cái cân NIPT. Lợi là chúng ta có thể loại trừ được luôn những cái trường hợp trisomy 21, chúng ta tránh được thai phụ bị những cái rủi ro của thủ thuật xâm lấn. Đánh đổi lại cái cán cân bên kia của karyotype thì chúng ta là có thể loại trừ được luôn, không phải chỉ có trisomy 21 mà có thể tất cả những cái trisomy khác. Và nhưng cái bất lợi của cái thủ thuật xâm lấn đó là chúng ta sẽ đẩy bệnh nhân vô chịu cái tai biến của thủ thuật. Nhưng với cái kết quả mà cái mẫu mô mà làm thủ thuật xâm lấn đó, chúng ta có thể phát hiện ra được những vi mất đoạn, vi lập đoạn nếu chúng ta làm xét nghiệm microarray. But the recent evidence suggests that the risk of invasive procedures has been considerably overestimated in the past years. Và đây là một cái báo cáo về cái cho thấy là cái nguy cơ của thủ thuật. This recent meta-analysis suggested that there was no additional risk, and Anne Tabor, who is the one who published about the 1% risk of amniocentesis 30 years ago, published a paper in 2016 concluding that neither CVS nor amniocentesis were associated with an increased risk of miscarriage or stillbirth. Và cái tác giả Tabor thì chúng ta thấy trên cái nghiên cứu này, cũng chính tác giả này 30 năm trước là nói là cái tỷ lệ tai biến của thủ thuật sinh thiết gây nhau hoặc là chọc ối là 1%. Thì trong cái tổng quan gộp gần đây mới đăng vào năm 2016 trên 100 mấy chục ngàn thai phụ thì cho thấy là hoàn toàn không tăng cái nguy cơ gì hết khi chúng ta làm thủ thuật sinh thiết gây nhau hoặc là chọc ối. Last year, we published in JAMA the results of a randomized trial that we performed in France. We randomized high-risk patients between cell-free DNA or amniocentesis as usual, and we were interested in the difference in miscarriage rates in these two groups. Và đây là một cái bài báo mà chúng tôi đã đăng trên tạp chí JAMA mới hồi năm ngoái trên một cái nghiên cứu tại Pháp luôn. Thì thầy có hai cái nhóm, đó là cái nhóm mà NIPT nguy cơ cao và cái nhóm mà thầy sẽ so sánh là cái tai biến của cái thủ thuật xâm lấn. We randomized more than 2,000 high-risk women in between cell-free DNA and amniocentesis, and our conclusion was that the miscarriage rate in these two groups was exactly the same. Và thầy tức là phân nhóm ngẫu nhiên là ra 2.000 mấy đó thai phụ nguy cơ cao, một nhóm thì đi làm DNA, cell-free DNA và một nhóm làm thủ thuật xâm lấn, thì cái tỷ lệ mà sảy thai y hệt như nhau khi chúng ta chỉ định làm NIPT hay là làm cái thủ thuật xâm lấn. So we believe that women should be informed about this data, and they should know that invasive procedure, although invasive, have the potential to bring more information than a simple cell-free DNA test, because with invasive procedures, you can perform a conventional karyotype or even
a microarray. Và cái chuyện này thì chúng ta phải giải thích cho thai phụ biết được cái chuyện đó, chứ không thì thai phụ lại sợ cái thủ thuật xâm lấn nó sẽ là gây rủi ro cho thai kỳ. Và mình cũng phải nói luôn là cái lợi của cái thủ thuật xâm lấn là chúng ta có thể ngoài làm cái karyotype chuẩn, cũng có thể thấy được cái vi mất đoạn, vi lập đoạn trên cái microarray. But let's go back to the case of the woman. We are scanning at 12 weeks. She has a normal ultrasound examination, and we have seen the first option, that is to offer first trimester combined screening, and after the result of this first trimester combined screening, discuss between invasive, cell-free DNA or nothing, depending on her risk. That was the first option. Tóm lại là chúng ta có một cái hướng lựa chọn xử trí thứ nhất là vẫn cho làm xét nghiệm sàng lọc thường quy với combine test 3 tháng đầu, và sau đó phân tầng với cái kết quả combine mà chúng ta sẽ có hướng xử trí cụ thể, làm thủ thuật xâm lấn, làm NIPT hay là chỉ theo dõi thường quy. A second option would be to offer cell-free DNA to everybody. That would indeed be great, especially if we were very rich, because that would cost a lot of money. Cái cách thứ hai là chúng ta khoan siêu âm và chúng ta đẩy luôn NIPT hết ngay từ đầu luôn. But in case of such option, we have to be sure of the quality of the counseling before the test. The woman must understand what this test means and what will be the consequences in case this test come back positive. It cannot be prescribed the same way you prescribe the blood group. Và với cái nhóm cái lựa chọn như thế này thì thực sự cái câu chuyện tư vấn của chúng ta sẽ phải rất là cẩn trọng. Chúng ta sẽ phải tư vấn về giá trị của cái xét nghiệm này là tới đâu, và những cái câu trả lời có thể có khi mà cái xét nghiệm này trả về là như thế nào, vì nó sẽ ảnh hưởng tới cái chuyện xử trí của chúng ta về sau, thì thai phụ phải được biết trước khi mà được chỉ định làm xét nghiệm. And the other issue is that we need to be sure that the quality of the first trimester ultrasound would be maintained if we were to offer a cell-free DNA test to every woman. Because we know that by developing the first trimester combined screening, we've brought a lot of quality into the ultrasound examination by teaching people how to measure the NT, etc., etc. And if we stop doing so, because everybody will think, okay, I have the cell-free DNA test, it's easy, there is a risk for a decrease in the quality of ultrasound. Và khi chúng ta chọn cái chiến lược sàng lọc là chúng ta đẩy hết toàn bộ dân số làm cái xét nghiệm NIPT đầu tay, thì chúng ta lại dở ở cái câu chuyện là khi mà các bạn làm cái siêu âm mà tam cá nguyệt đầu, các bạn phải kiểm soát, các bạn phải kiểm chuẩn về cái thực hành rất là nhiều, tất cả đo đạt NT, tất cả những cái khảo sát về hình thái vân vân, chúng ta đều phải dạy, để chúng ta đều phải học rất là cẩn thận. Nếu mà chúng ta nói rằng là NIPT mình có một cái vũ khí mạnh quá thì mình sẽ bỏ qua nguyên cái mảng đó, và đồng nghĩa với cái chuyện đó là cái chất lượng mà làm siêu âm của chúng ta sẽ bị đi xuống. These limitations being said, such a policy would be very efficient in screening for Down syndrome. Đây là một cái hình để miêu tả một cái chiến lược để chúng ta làm cái sàng lọc mà cho cái trisomy 21. But we have to remember that if we increase massively the number of tests, we will also increase the number of false positive and of no-call results. Và đương nhiên nếu chúng ta cho chỉ định NIPT một cái xét nghiệm nhiều quá thì sẽ đồng hành với cái chuyện đó là chúng ta đẩy lên cái tỷ lệ dương tính giả và cái tỷ lệ không trả kết quả lên. And also increase massively the cost of such screening. Và đồng nghĩa tức là với những cái trường hợp mà dương tính giả hoặc là những cái trường hợp mà không có kết quả đó, thì cái chi phí dành cho sàng lọc khi chúng ta làm bước tiếp theo nó sẽ bị đẩy lên. So
be careful, be aware of the potential risk of applying cell-free DNA in the general population. Vì thế hãy cẩn trọng khi chọn lựa cái chiến lược là làm xét nghiệm NIPT đầu tay cho toàn bộ dân số. The third option would be to offer invasive to every woman. If you say that invasive is not really risky and that it can provide a lot of information, that is a reasonable option. Một cái lựa chọn thứ ba là theo sau những cái bước diễn giải về cách thứ nhất và cách thứ hai thì chúng ta thấy là cái làm thủ thuật xâm lấn chẳng có gây nên cái rủi ro gì hết. Vậy thì thôi, bài nào chúng ta cũng đề ra làm thủ thuật xâm lấn hết, được không? Now, let's move to the second statement, and it's going to be quicker after that, don't worry. A negative result should always be interpreted in relation to the a priori risk and the fetal fraction. It's important to understand that it is not a diagnostic test. It's only a very strong screening test that is going to modify hugely the background risk of the woman. Và khi diễn giải kết quả của cell-free DNA thì chúng ta phải đặt trong cái bối cảnh cell-free DNA, trong cái nguy cơ nền mà tính toán trước đó của cá nhân đó, chứ chúng ta không có diễn giải độc lập cái kết quả NIPT không. So be aware that false negative tests exist. I'm sure that you've already have some. Và nên nhớ là bất cứ một cái xét nghiệm nào cũng sẽ có cái tỷ lệ âm tính giả. And also be aware that this test, or in the majority of cases, this test is only talking about trisomy 21. Và cái năng lực test như hồi nãy tôi đã nói là nó chỉ có giá trị nhất là trong cái trisomy 21. Thành ra chúng ta cũng phải để ý tới cái chuyện tỷ lệ âm tính giả. So it can almost rule out trisomy 21, but not the other anomalies. Và nhớ là chỉ có giúp để loại trừ cái trisomy 21 thôi, chứ không phải là những cái trisomy khác. Again, because it modifies strongly the background risk, you should still interpret it in relation to the background risk, because if the background risk was really small, even with a positive result, it is likely to be a false positive. But if the background risk was really high, even with a negative result, the risk remains moderately high. Đây là cái bảng các bạn tôi đưa lên để mình dễ hiểu hơn, là khi có cái kết quả cell-free DNA chúng ta sẽ phải đặt trong cái nguy cơ nền của cái thai phụ này có khi mà họ có thai là bao nhiêu trước cái đã. Nếu cái này nguy cơ nền là theo tuổi, và nếu mà cái nguy cơ nền đó ngay từ ban đầu mà đã cao rồi, thậm chí khi chúng ta mà có một cái kết quả là cell-free DNA âm tính đi nữa, thì cái nguy cơ mà chúng ta hiệu chỉnh lại nó cũng sẽ vẫn nằm ở cái ngưỡng cũng cao, chứ không phải là ngưỡng nguy cơ thấp. Also, you remember at the beginning of the talk, we've discussed what is fetal fraction, that is the fraction of cell-free DNA originating from the fetus. Và một lần nữa tôi xin đề cập với vấn đề của fetal fraction là cái lượng mà cell-free DNA nó xuất nguồn từ thai hiện diện trong cái tuần hoàn mẹ. And we've seen the example for a standard fetal fraction of 10%. Và gọi là chuẩn khi mà chúng ta có một cái lượng gọi là fetal fraction khoảng đâu đó 10%. But if the fetal fraction is much lower, then the excess in sequences from chromosome 21 will be much lower as well, and the test will be less efficient. Và đương nhiên nếu mà chúng ta có cái lượng mà cell-free DNA xuất nguồn từ thai thấp quá, chỉ khoảng 2%, thì cái lượng mà dư ra của cái T21 nó rất là thấp, và đương nhiên nó sẽ làm giảm đi cái độ tin cậy của test. So although there are now some methods that allow you to overcome this problem, you should still look at the fetal fraction that should be reported
in all results. Và mặc dù là chúng ta biết là các hãng cũng nói về cái chuyện mà khắc phục về cái chuyện fetal fraction thấp này, nhưng các bạn nên nhớ là đối với nhà lâm sàng bao giờ chúng ta sẽ phải đòi hỏi cái báo cáo cái fetal fraction trong cái kết quả. If there is an ultrasound anomaly, you should not modify your management, which means that you should definitely perform an invasive. Và nên nhớ là khi chúng ta làm siêu âm phát hiện về bất thường cấu trúc là chúng ta sẽ chỉ định làm luôn cái thủ thuật xâm lấn để chẩn đoán chứ không bắt cầu qua NIPT. If there is a failure in cell-free DNA test, you should counsel the parents regarding the different options, either to perform again the test or to do an invasive. Trong cái tình huống là nếu mà NIPT ra là không trả lời được kết quả thì chúng ta tư vấn với cặp vợ chồng là có hai lựa chọn, hoặc là làm luôn cái thủ thuật xâm lấn trực tiếp hoặc là làm lại cái xét nghiệm NIPT. There are various reasons for failures, either problem with blood collection or low fetal fraction. Về cái câu chuyện của tại sao cái kết quả NIPT không trả lời được thì có thể nó bắt nguồn từ nhiều chuyện, có thể là do cái cách lấy mẫu của chúng ta hoặc là do cái lượng fetal fraction không đủ. Altogether, the risk of failure is around 1%. Và cái nguy cơ mà NIPT không trả lời được kết quả là khoảng 1%. And probably a failure in the test indicates a moderately increased risk of anomaly in the fetus. And it is mainly true for trisomy 13 and 18. Và trong cái nhóm mà gọi là NIPT không trả lời kết quả thì cái nhóm thai phụ mà khi cầm cái kết quả NIPT gọi là no call result đó thì cái nguy cơ của cái thai phụ đó nó sẽ mang thai lệch bội sẽ tăng lên, và đặc biệt là có ý nghĩa đối với cái trisomy 13 và 18. On the opposite, cell-free DNA is not a diagnostic test, which means that if it comes back positive, you should definitely perform an invasive to confirm the diagnosis. Và đương nhiên, cell-free DNA cho tới hiện tại chưa là một cái xét nghiệm chẩn đoán. Thành ra nếu mà chúng ta có một cái xét nghiệm trả lời về là dương tính thì bắt buộc chúng ta phải làm thủ thuật xâm lấn để chẩn đoán. And of course, it is likely to be a true positive, but it could also be a false positive. So be careful before doing anything, confirm the diagnosis with an amniocentesis. Và NIPT nó cũng có cái tỷ lệ gọi là dương tính giả ngay cả đối với trisomy 21, thành ra bắt buộc chúng ta sẽ phải làm cái thủ thuật để chẩn đoán. In twins, where screening for trisomy 21 is more difficult, we have now quite a lot of data, and it seems that the test is also efficient. Vai trò của NIPT trong song thai thì như thế nào? Thì cho tới bây giờ chúng ta cũng có khá nhiều dữ liệu từ những cái nghiên cứu và cho thấy là cái vai trò của cell-free DNA trong song thai cũng rất có ý nghĩa. What we are probably lacking is some more details about the differences between the tests provided by the different manufacturers. Và nên nhớ là cái năng lực của cái test mà cell-free DNA này nó cũng sẽ khác biệt dựa trên những cái hãng mà làm khác nhau. Probably that not only the prices are different, but the techniques, the performance are likely to be different as well. And I'm sure that you will agree that it is not really transparent to us. Và thật sự thì cái này nó đến từ giống như là bí mật của công ty vậy đó. Thật sự đối với các nhà lâm sàng nhiều khi chúng ta cũng không kiểm soát được những cái năng lực của test này. Chúng ta thấy là trên bảng của thầy có rất là nhiều công ty mà cung cấp cái xét nghiệm mà NIPT, thì cái năng lực của nó tới đâu nhiều khi chúng ta cũng khó kiểm soát được, và nó cũng đi kèm với đó cái giá cả của nó cũng khác biệt nhau rất là lớn. You are probably also aware that now some providers are offering multiple testing
not only assessing the risk of trisomy 21, but also the risk of many other syndromes. Và hiện bây giờ cái việc mà tầm soát bằng cell-free DNA cho NIPT đã được cộng dồn thêm nhiều cái gói khác. Ngoài cái chuyện chỉ sàng lọc lệch bội trisomy 21, nó còn sàng lọc thêm những cái bất thường, những cái hội chứng di truyền khác nữa. Therefore, you should be aware that having multiple tests increase the risk of false positive and of failure. Và đương nhiên chúng ta cũng sẽ phải cảnh giác là nếu mà chúng ta cộng dồn thêm đó, nó sẽ cũng đẩy luôn cái tỷ lệ mà dương tính giả lên. So, altogether, we believe that we should try to maintain parental autonomy, keep the first trimester ultrasound unchanged, and offer a comprehensive information to the parents with an updated information about the risk of invasive procedures. Xin nhắc lại cái thông điệp tôi muốn nói là cái xét nghiệm mà sàng lọc không xâm lấn nên là một cái xét nghiệm được lựa chọn của thai phụ, và cái siêu âm 3 tháng đầu vẫn có cái ý nghĩa rất là tiên quyết, và chúng ta không có thay đổi cái thực hành mặc dù trong cái bối cảnh chúng ta đã có NIPT. Và chúng ta sẽ phải thông báo cái thay đổi về nhận thức, về tỷ lệ rủi ro của cái thủ thuật xâm lấn cho thai phụ biết. We have very recently updated the analysis about the risk of CVS and amniocentesis. Và thầy đã xuất bản cái báo cáo, cái tổng quan gộp rất là mới từ năm 2019 luôn về cái rủi ro của thủ thuật xâm lấn. And if you are comparing groups with similar background risks, because of course, if you look at a woman who is old, who is obese, and who has a very low PAP-A and an increased NT, she is at increased risk of miscarriage. But if you look at women of comparable risks, you can see that the additional risk of an amniocentesis seems to be close to zero. Và chúng ta thấy là nếu mà chúng ta so sánh những cái thai phụ mà gọi là tiêu chuẩn nó cũng ngang ngang nhau á, tức là không có béo phì, không có PAP-A thấp, vân vân. Tại vì những cái trường hợp mà những cái thai phụ béo phì này, những cái người mà có cái PAP-A thấp á, thì khi làm cái thủ thuật xâm lấn cái nguy cơ nó sẽ đẩy lên. Còn với những cái thai phụ mà không có những cái yếu tố nguy cơ đó, thì khi chúng ta làm thủ thuật xâm lấn, chúng ta không đẩy thai phụ thêm phần trăm nào về cái rủi ro cả. And it's the same for CVS. Và CVS sinh thiết gây nhau thì cũng y chang như vậy. And therefore, you need to provide clear information about what can be provided by an invasive and by a cell-free DNA. Vì thế chúng ta sẽ phải đưa ra cái thông điệp cho thai phụ là làm cell-free DNA thì được cái gì, mất cái gì, và làm thủ thuật xâm lấn thì được cái gì và mất cái gì. And if we agree that probably the risk of miscarriage or pregnancy loss if you have no invasive is 1%, and the risk of having a pregnancy loss or a miscarriage if you have had an invasive is 1.1%. Chúng ta đưa cho một thai phụ một cái con số để họ dễ hình dung là thí dụ như cô có nguy cơ sẽ bị sảy thai là 1%. Ngay cả không làm gì cả, nhưng nếu mà có làm thủ thuật đâm kim vô bụng đi thì cái nguy cơ đó là 1.1%. Which is equivalent to saying that the risk of an invasive is 1 out of 1,000. Và cái nguy cơ nghĩa là 1 phần 1.000. Then we need to agree on the way to inform women about that. Because there are various ways of saying this information. Thật sự để diễn giải cái câu chuyện này cho thai phụ thì chúng ta có rất là nhiều cách để chúng ta nói với thai phụ để hiểu cái con số phần trăm, phần ngàn đó. You can very well say that therefore invasive procedures increase your risk of pregnancy loss by 10%. If you are a cell-free DNA provider, this is what you should say.
Nếu mà chúng ta đứng ở cái khía cạnh là chúng ta là bên hãng cho làm NIPT đi, thì chúng ta sẽ nói là nếu mà cô làm thủ thuật xâm lấn thì cô sẽ tăng cái nguy cơ bị sảy thai lên 10%. Or you can say the risk of pregnancy loss if you have an invasive is 1.1%. Hoặc là chúng ta nói một cách công bình là ở cái nguy cơ mà chị bị sảy thai sau cái thủ thuật xâm lấn là 1,1%. Or you can also say the additional risk of pregnancy loss with invasive is 0.1%. Và có một cái cách nói khác nữa, chúng ta nói là nếu có làm thì cái nguy cơ sảy thai của chị chỉ cộng dồn thêm là khoảng chừng 0,1% thôi. And again, these are all the same. Thực sự thì ý nghĩa của những cái câu đó nó cũng là một cái trò chơi ngôn từ thôi, nó y chang nhau. And also, how to inform about a risk of 1 in 1,000. It's very complicated for people to understand what is a risk of 1 out of 1,000. Vì thế cái diễn giải là cái nguy cơ của thủ thuật là 1 phần 1.000 cũng đôi khi cũng rất là khó. The British Medical Journal published a series about understanding risks, and they provided with some examples to help people figuring what means a given risk. And you see, for example, 1 in 85 is, for example, the risk of dying in a road traffic accident over 50 years of driving. Đây là một cái đăng trên cái tạp chí BMG. Thì đây là cái cách mà để người ta chỉ cho mình cái chuyện mà tư vấn về cái con số nguy cơ. Ví dụ như chúng ta nói thai phụ 1/85 nghĩa là cái nguy cơ bà có thể chết vì một cái tai nạn giao thông, mà sau khi mà bạn lái xe 50 năm rồi mà nguy cơ chết vì tai nạn giao thông của bạn là nhiêu đó. Tức là cái cách mà để mà mình nói sao cho bệnh nhân người ta hình dung cho dễ hiểu thôi. And if you look at the risk of 1 in 1,000, you can tell a woman, well, this is approximately the same risk as you have of needing an emergency treatment in the next year from an injury by a can, glass, bottle or jar. Tức là bây giờ nói tới nguy cơ 1 phần 1.000 nó còn thấp hơn dữ nữa. Tức là bây giờ mình đang ngồi rất là bình thường, mình nói là năm sau có khả năng là bà bị một cái chai hay một cái gì đó, một cái can nào đó nó chọi trúng đi và cần phải điều trị cấp cứu đi, thì đó là một cái cách để mà mình nói là cái đó là nguy cơ là 1 phần 1.000 đó. So if you say that and you ask the woman, do you accept this risk? I think she will say, well, it's a very low risk and I am ready to accept it and to go for an invasive. Và nếu mà chúng ta nói như vậy thì bà bầu sẽ dễ chấp nhận hơn cái rủi ro là rất thấp đó, và họ sẽ đồng ý làm thủ thuật xâm lấn. But if you are a cell-free DNA provider, you can also say, okay, what does it mean accepting a risk of 1 in 1,000? Vậy thì nếu mà chúng ta là nhà cung cấp NIPT thì chúng ta sẽ diễn giải, ta nói với bà bầu sao? Well, you can tell her that the aircraft movements on the Vietnamese airport are more than 1,000 a day, which means that she is happy to accept a risk of 1 crash every day. Tức là chúng ta ước lượng đi, bây giờ cái số mà xuất chuyến ở sân bay Tân Sơn Nhất là 1.000 chuyến một ngày đi, thì mình sẽ nói là có cái nguy cơ bạn sẽ bị mà coi như là bị tai nạn máy bay một lần trong một ngày, thì nghe nó rất là ghê. So you see that all of that is very subjective. I think it is important to inform as best as possible the parents, and most of all to respect their autonomy. Vì thế trở lại cái câu chuyện là chúng ta sẽ phải rất là chính danh, tức là chúng ta sẽ phải rất là công bằng với thai phụ và với cả chúng ta, để chúng ta cung cấp một con số mà để họ nắm được và họ chấp nhận, họ hiểu nhất. Thank you to the translator, thank you to the organizers, and thank you all.